từ đầu vốn không của nhau, người đến trước bước về sau. Dù cho anh đấy đủ tốt vẫn biết em không chọn anh đâu. Anh nghĩ em phải mỉm cười nhưng sao nay nước mắt em lại rơi. Người kia không tốt không hiểu cảm xúc em xa. Vậy người đáng thương là ai? Dùng nước mắt để xô dày là điều duy nhất mà anh sẽ có quyền làm, đúng không? Dẫu kín tâm tư trong lòng anh không yêu ai khác hơn ngoài em. Dù cho quá khứ hay hiện tại vẫn như vậy, dù cho quá khứ hay hiện tại vẫn